Bài thơ Tự cảm thời gian của Nguyễn Thanh Loan. Anh không dắt tuổi thơ về cho em được nữa, phố khép chiều quá khứ rồi em, tiếng cười bỏ quên trôi dòng sông cũ, soi bóng người thoát nhớ thoát quên. Thì hoa bìm cứ tím đến mênh mang, phố rộng dài như nỗi nhớ, những đứa trẻ lớn lên như gió, nhờ mẹ âm thầm tưới tắm những yêu thương. Tuổi thơ dần khuất nẻo con đường bởi những sóng ruồi và ước mơ xa lắc. Sau bao nhiêu nhọc nhằn con mới biết hạnh phúc đâu phải những ánh hào quang. Mới biết thương cha bạc tóc những ưu tư, thương mẹ tan ca buổi chiều về muộn. Em gái bựu môi tựa trường đứng đợi, dâm bụt quê đỏ mắt ngóng chờ. Biết thương con sông rút ruột đắp nên bờ, ấu thơ trôi bốn mùa vàng da mặt. Giọt mồ hôi rơi trên cánh đồng mùa gặt, bưng bát cơm đâu thấu hết nhọc nhằn. Em gọi tuổi thơ về từ những dư âm, thấp thoáng cánh buồm ước mơ ngày cũ. Anh tìm đến dòng sông xưa ấp ủ, xanh những điều sâu thẳm trong tim.